Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 128 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, thoái hóa đốt sống lưng là một trong những bệnh lý liên quan đến xương khớp rất phổ biến. Bệnh gây ra những cơn đau nhức vùng lưng, cổ, vai gáy, ảnh hưởng rất nhiều đến khả năng vận động của cơ thể. Nếu không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời, bệnh có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm. Vậy, bệnh thoái hóa đốt sống lưng là gì? Nguyên nhân triệu chứng của bệnh như thế nào? Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ cùng chúng tôi trả lời những câu hỏi nêu trên. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong thời gian trước đây, chúng tôi đã có dịp đề cập đến bệnh thoái hóa cột sống. Tuy nhiên, trong cái thời gian gần đây, chúng tôi đã cập nhật một số những kiến thức mới. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Trước khi mà chúng ta tìm hiểu cái bệnh thoái hóa cột sống, thì tôi mời quý vị cùng nhìn lên màn hình để chúng ta quan sát cột sống của chúng ta gồm những cái thành phần nào. Mời quý vị cùng nhìn lên màn hình. Như quý vị thấy đó, thì đây là cái cột sống của con người chúng ta. Đây là nhìn thẳng, và cái cột sống bên này là cái tư thế nhìn nghiêng. Thì cái cột sống của chúng ta đó, nó gồm có 7 đốt sống cổ. Người ta còn có ký hiệu là C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7. Đây là 7 cái đốt sống cổ. Và 12 đốt sống lưng, hay người ta còn gọi là 12 đốt sống ngực, 5 đốt sống thắt lưng, 5 đốt sống cùng và 4 đến 6 đốt cụt. Đây, mời quý vị nhìn lên màn hình này cho rõ. Đây là cái cột sống của chúng ta, gồm có 7 đốt sống cổ, 12 đốt sống ngực, 5 đốt sống thắt lưng, 5 đốt sống cùng và 4 đến 6 đốt cụt. Thì hai cái vị trí mà dễ bị thoái hóa nhất đó là 7 đốt sống cổ và 5 đốt sống thắt lưng. Đây là hai cái vị trí dễ thoái hóa nhất, do cái biên độ hoạt động của hai cái đoạn này nó rất là rộng và nó chịu lực rất là lớn giữa L4, L5, L5, S1. Thì đây là hai cái vị trí mà dễ thoái hóa nhất, do nó giống như là một cái bản lề giữa đốt sống thắt lưng và cái khung chậu của chúng ta. Do cái biên độ hoạt động rất lớn, quý vị hình dung ra giống như cái thước đây, cái biên độ hoạt động nó rất lớn như thế này. Cái cổ của chúng ta cũng vậy, chúng ta cụp xuống, ngửa lên, quay ngang, quay trái. Cột sống thắt lưng của chúng ta cũng vậy, cái vị trí này chúng ta cúi xuống, ngửa lên, xoay ngang, xoay phải, xoay trái. Cái biên độ nó hoạt động rộng lớn như vậy, do đó mà hai cái vị trí này là hai cái vị trí dễ bị thoái hóa nhất. Bây giờ chúng ta cùng định nghĩa thoái hóa cột sống thắt lưng là gì. Như quý vị biết đó, thoái hóa cột sống lưng là cái quá trình lão hóa tự nhiên của cơ thể. Cái hiện tượng này thì nó thường xảy ra ở cột sống lưng và một số các cái bộ phận khác của đốt sống chúng ta. Ngoài ra thì cái thoái hóa cột sống đó, nó còn là một cái thuật ngữ dùng trong y khoa, bao gồm cả những cái bệnh như là gai cột sống và thoát vị đĩa đệm. Cái cột sống của chúng ta nó có một cái chức năng nâng đỡ toàn bộ cơ thể của chúng ta. Nó cũng là một cái áo giáp, nó chứa đựng những cái nội tạng ở bên trong cơ thể, những cái cơ quan ở bên trong đó nó bám vào đó. Chính vì vậy mà cái cột sống của chúng ta nó chịu lực toàn bộ cái trọng lượng cơ thể của con người chúng ta, nâng đỡ là do cái cột sống này. Và điều đặc biệt nữa là như quý vị quan sát thấy đó, cái đoạn đốt sống thắt lưng từ L1 đến L5 đây, nó chỉ có một cột sống, nó nâng đỡ toàn bộ cơ thể của chúng ta. Nó không có những cái xương phụ ở bên ngoài, nó chỉ có những cái nhóm cơ ở vùng thắt lưng này cùng với cái cột sống này để nâng đỡ cái trọng lượng của cơ thể. Và do đó cái đoạn cột sống thắt lưng L1 đến L5 là cái vị trí mà dễ bị tổn thương nhất, dễ bị thoái hóa nhất. Theo thống kê từ Viện Phẫu thuật Chỉnh hình của Hoa Kỳ đó, thì có khoảng 85% tổng số người trên 60 tuổi mắc phải cái bệnh thoái hóa cột sống này. Và như tôi vừa nói đó, thì cái bệnh thoái hóa cột sống thắt lưng nó có hai cái vị trí dễ bị ảnh hưởng nhất. Đó là cái đoạn cột sống L4, L5 và L5S1. Bởi vì hai cái địa điểm này là cái địa điểm mà nó chịu áp lực về trọng tải của cơ thể. Nó chịu cái sức nặng lớn nhất và nó cũng có cái chức năng giữ ổn định cho cột sống mỗi khi mà cơ thể chúng ta vận động di chuyển như thế này. Do đó mà lâu ngày thì hai cái vị trí này nó dễ bị lão hóa nhiều nhất. Tôi xin nhắc lại hai cái vị trí dễ bị thoái hóa. Đó là cái đoạn L4, L5 và L5S1. Đây là hai cái vị trí chúng ta thường gặp nhất khi mà chúng ta đi khám bệnh. Đặc biệt là khi mà chúng ta được chụp X-quang đó, thì các bác sĩ thường hay chẩn đoán chúng ta bị thoái hóa đốt sống L4, L5 hoặc là N5S1.
chính là cái vị trí đó. Về nguyên nhân gây thoái hóa cột sống thì thứ nhất là chúng ta phải kể đến lý do tuổi tác. Bởi vì như quý vị biết đó, tuổi tác là cái nguyên nhân hàng đầu dẫn đến cái sự lão hóa của cơ thể, trong đó có lão hóa cột sống. Và cũng theo thời gian thì cái chức năng và cái cấu trúc của xương nó cũng bị giảm dần. Đến một cái giai đoạn nào đó thì cái mật độ xương nó cũng giảm xuống. Các cái tế bào ở các cái sụn nó cũng bị giảm theo, và do đó nó mất đàn hồi và nó mất cái khả năng chịu lực. Nó dẫn đến cái hiện tượng thoái hóa. Nguyên nhân thứ hai là do tính chất của công việc. Thì những cái người mà thường xuyên phải làm những công việc nặng nề, phải mang vác hoặc là ngồi lâu, đứng lâu, một cái quá trình dài liên tục như vậy thì cái hiện tượng lão hóa nó sẽ xảy ra nhanh hơn. Nguyên nhân thứ ba là do cái tư thế vận động của chúng ta nó bị sai lệch đi, như là chúng ta ngồi làm việc sai tư thế, chúng ta ngồi không có thẳng lưng, vẹo một bên, hay là khòm về phía trước, hay là ưỡn ngực về phía sau quá. Những cái công nhân ở những cái khu công nghiệp, người ta lao động ở trên những cái hệ thống dây chuyền phải cúi lâu như thế này, hoặc là những cái nhân viên văn phòng chúng ta ngồi trên máy tính nhiều, thì cái tư thế nó cũng ảnh hưởng rất là nhiều các cái khớp của cột sống, và do đó những cái bệnh lý về cột sống nó cũng hình thành từ đó. Nguyên nhân thứ tư là do vấn đề dinh dưỡng. Thì đối với những người ăn kiêng quá độ, những cái người mà thiếu các cái chất dinh dưỡng, đặc biệt là các cái chất khoáng như là canxi chẳng hạn, thì những cái bệnh về xương khớp nó cũng mau tiến triển nhiều hơn. Một số các cái yếu tố khác như là thừa cân, béo phì, những cái người mà quá nặng nề, những cái người mà quá dư cân, thì cái cột sống của người ta nó phải mang một cái trọng lượng cơ thể rất lớn như vậy. Do đó cái áp lực mà nó đè lên các cái đĩa đệm, nó thúc đẩy nhanh cái quá trình lão hóa. Rồi những cái người mà bị chấn thương, hoặc là những cái người mà đã từng có các cái bệnh lý về cột sống mà đã phải phẫu thuật, thì những trường hợp đó cũng là những cái nguyên nhân đưa đến cái hiện tượng lão hóa cột sống mau xảy ra hơn là ở những cái người bình thường. Phần thứ ba là cái triệu chứng của thoái hóa cột sống. Như quý vị đã biết đó, thoái hóa cột sống là một cái bệnh lý xương khớp mãn tính, có cái tốc độ tiến triển khá là chậm, và thông thường thì cái giai đoạn đầu nó không có triệu chứng gì cả. Cái triệu chứng nó rõ ràng nhất là khi mà cái sự thoái hóa nó đã có cái sự xâm lấn, chèn ép vào thần kinh, thì lúc đó nó sẽ có những cái dấu hiệu đau khởi phát đầu tiên tại cái vị trí mà nó có cái đốt sống thoái hóa chèn ép vào cái hệ thống thần kinh ở chung quanh. Thì nó có thể là đau âm ỉ, đau từ từ tăng dần lên theo cái tổn thương thực thể tại cái vị trí mà cái đốt sống nó bị thoái hóa. Cái cơn đau này nó cũng có thể tăng lên khi mà chúng ta vận động nhiều, chúng ta làm việc nhiều, và cũng có khi là khi mà thời tiết nó bất lợi như nóng quá hoặc lạnh quá thì cái triệu chứng đau nó cũng có thể tăng lên. Cái cơn đau này nó có thể là đau ở vùng thắt lưng của chúng ta, nó đau lan xuống hai cái mông, đau dòng xuống mặt sau của đùi, và có khi nó đau xuống tới hai cái bàn chân nếu mà nó đã có chèn ép vào thần kinh tọa. Cái đau nó tăng lên khi mà nó chèn ép nhiều thì nó có thể làm cho chúng ta đi lại rất khó khăn, có khi là chúng ta teo hai cái chân lại, và nặng nề hơn nữa thì chúng ta yếu liệt hai cái chân nếu mà nó có chèn ép vào cái hệ thống thần kinh tọa của chúng ta. Đôi khi chúng ta cử động cúi xuống hoặc là ngửa lên, chúng ta có thể nghe thấy những cái tiếng kêu rụp khụp ở cái vùng cột sống mà nó có những cái đốt sống nó bị thoái hóa. Cái tính chất của đau do thoái hóa cột sống thắt lưng thì cái cơn đau nó có thể âm ỉ trong nhiều ngày, cái cường độ nó có thể đau tăng lên khi mà chúng ta vận động, và nó giảm đi khi mà chúng ta được nghỉ ngơi. Càng ở cái giai đoạn nặng thì những cái triệu chứng thoái hóa cột sống nó sẽ nặng nề hơn, nó ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái hoạt động của người bệnh. Nếu mà cái thoái hóa cột sống chúng ta không có được điều trị thích hợp, điều trị dứt điểm, thì nó sẽ xảy ra những cái biến chứng rất là nghiêm trọng. Cái biến chứng thứ nhất đó là đau dây thần kinh tọa. Khi mà các cái đĩa đệm nó bị chèn ép vào cái rễ dây thần kinh, nó gây đau nhức cái vùng thắt lưng của chúng ta, đau dọc xuống hai cái mông, đi mặt sau đùi, và có khi là nó đau dài xuống cả hai cái bàn chân của chúng ta nữa, làm cho người bệnh đi lại rất là khó khăn. Cái biến chứng thứ hai là thoát vị đĩa đệm, bệnh gai cột sống mà chúng ta vẫn thường nghe nói. Nặng nề hơn nữa thì nó có thể biến dạng cái cột sống, nó làm cho người bệnh bị cong, bị gù, bị vẹo cái cột sống, rất là mất thẩm mỹ. Nó có thể làm cho người bệnh bị tàn phế, bị bại liệt.
Có một điều đáng lưu ý là hiện nay đó thì cái hiện tượng mà thoái hóa cột sống nó đang là có cái xu hướng trẻ hóa. Trước đây đó thì cái bệnh thoái hóa cột sống thường xảy ra ở cái độ tuổi từ 50 trở lên. Tuy nhiên ngày nay thì ở những cái lứa tuổi trẻ hơn, có khi là 25 tuổi, 30 tuổi đã có những cái trường hợp bị thoái hóa cột sống rồi, do chúng ta phải làm việc ở những cái cường độ cao và những cái tư thế nó không phù hợp, nó làm cho cột sống của chúng ta dễ thoái hóa hơn. Và cũng theo một cái báo cáo y khoa gần đây nhất cho thấy là ai cũng có thể có cái nguy cơ mắc phải cái bệnh thoái hóa cột sống. Tại Anh Quốc đó thì cứ mỗi năm bệnh viện ghi nhận hơn 2,3 triệu cái trường hợp mà bị thoái hóa cột sống cái vùng thắt lưng. Một cái điều đáng lưu ý là tỷ lệ cái người châu Âu họ bị thoái hóa cột sống nhiều hơn là những cái người châu Á. Có thể là do cái thể hình của họ cao lớn hơn, họ nặng cân hơn, làm cho cái tỷ lệ thoái hóa cột sống ở những cái nhóm người đó cao hơn là những người châu Á. Thứ năm là các cái phương tiện để giúp cho chúng ta chẩn đoán thoái hóa cột sống. Thì X-quang là một cái phương tiện chẩn đoán rất là cổ điển và cho tới ngày nay thì nó vẫn còn rất là hiệu quả trong cái việc mà chúng ta chẩn đoán sớm, vừa rẻ tiền mà giúp cho chúng ta chẩn đoán nhanh ở những cái cơ sở y tế nào chúng ta cũng có thể thực hiện được. Thì từ cái hình ảnh X-quang đó giúp cho nhân viên y tế biết được cái vị trí tổn thương của các cái đốt sống và cái mức độ tổn thương nó đã có những cái sự chèn ép vào thần kinh hoặc là nó đã có chèn ép vào tủy sống hay chưa. Đồng thời chúng ta cũng có thể nhận thấy được là nó đã có xuất hiện những cái hẹp lỗ liên hợp hoặc là gai cột sống hay chưa. Biện pháp tối tân hơn là chúng ta chụp cộng hưởng từ. Thì đây là một cái phương tiện mà tiên tiến bậc nhất hiện nay. Từ cái hình ảnh có được ở cộng hưởng từ đó thì nó cho chúng ta biết rõ được các cái mức độ thoái hóa cũng như là nó đã tổn thương ở những cái phần mềm hay chưa, như là chèn ép vào tủy sống, chèn ép vào thần kinh hay chưa, và những cái bệnh lý khác ở chung quanh cột sống. Phương tiện thứ ba giúp cho chúng ta chẩn đoán đó là chúng ta chụp CT cắt lớp. Đây cũng là một cái phương tiện để chẩn đoán rất là hiệu quả, giúp cho bác sĩ nhanh chóng tìm ra được cái nguyên nhân và chẩn đoán xác định chính xác cái vị trí tổn thương. Ngoài các cái biện pháp nêu trên thì chúng ta còn làm một số các cái xét nghiệm máu thường quy để tìm những cái bệnh lý kèm theo, để từ đó chúng ta chẩn đoán chính xác cái nguyên nhân gây ra thoái hóa cột sống thắt lưng. Cuối cùng tôi sẽ giới thiệu với quý vị các cái phương pháp điều trị thoái hóa cột sống hiện nay thì gồm có 3 cái phương pháp điều trị. Đó là phương pháp nội khoa, tức là chúng ta dùng thuốc. Phương pháp thứ hai là phương pháp vật lý trị liệu và phương pháp thứ ba là phương pháp phẫu thuật. Thứ nhất là phương pháp dùng thuốc hiện nay đó thì chúng ta tùy vào cái tình trạng người bệnh mà chúng ta phối hợp một hay là nhiều loại thuốc. Ưu tiên hàng đầu vẫn là những cái thuốc giảm đau thông thường, không cần có sự kê toa của bác sĩ, như là paracetamol, ibuprofen hay là diclofenac. Khi mà những cái thuốc đó nó không có hiệu quả thì lúc đó bác sĩ mới cân nhắc dùng thêm những cái thuốc steroid, là những cái thuốc mà cần phải có sự chỉ định của bác sĩ chuyên khoa. Chúng ta cũng có thể dùng một số các cái loại thuốc nó làm chậm cái quá trình lão hóa của xương khớp, đó là glucosamine sulfat hoặc là biascledin, là những cái loại thuốc mà giúp cho cái quá trình lão hóa nó được chậm lại. Nó cũng là những cái chất dinh dưỡng làm cho cái hệ xương khớp của chúng ta được khỏe mạnh hơn. Song song với việc mà dùng thuốc thì chúng ta áp dụng một số các cái phương pháp vật lý trị liệu như là xoa bóp tại chỗ, bấm huyệt, dùng những cái máy kéo giãn cột sống, chiếu tia hồng ngoại, rồi chườm nóng, chườm lạnh. Đặc biệt là chúng ta có những cái bài tập để cho cái nhóm cơ ở vùng thắt lưng cột sống nó được chắc khỏe hơn, nó góp phần nâng đỡ cái gánh nặng cho cột sống. Và như vậy thì nó cũng làm chậm lại cái quá trình lão hóa. Khi mà chúng ta áp dụng những cái biện pháp dùng thuốc, dùng phương pháp vật lý trị liệu mà không có giải quyết được vấn đề thì lúc đó bác sĩ sẽ tùy theo cái từng trường hợp cụ thể, những cái cột sống nó đã có những cái tổn thương chèn ép nặng nề hay không, thì lúc đó bác sĩ sẽ đưa ra những cái quyết định là có dùng biện pháp phẫu thuật hay không. Như vậy thì chúng ta vẫn ưu tiên là dùng thuốc và áp dụng phương pháp vật lý trị liệu. Như vậy là tôi vừa trình bày với quý vị những cái kiến thức cơ bản nhất về bệnh thoái hóa cột sống. Hy vọng rằng những kiến thức mà tôi vừa trình bày sẽ giúp quý vị có những kiến thức
để phòng bệnh cũng như là chăm sóc nếu mà chẳng may chúng ta bị thoái hóa cột sống thắt lưng. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về nguyên nhân, triệu chứng, phương pháp điều trị bệnh thoái hóa cột sống lưng. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.